21 tháng 11, Nga đã bắn một tên lửa đạn đạo tầm trung vào thành phố Dnipro của Ukraine. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cho biết đây là bằng chứng cho một sự leo thang rõ rệt trong tình hình chiến sự. Hệ thống phòng không hiện đại hiện có trên toàn thế giới ở Mỹ hay hệ thống phòng thủ tên lửa được phát triển ở châu Âu không thể đánh chặn được Oresnik. Tổng thống Vladimir Putin tuyên bố đây không phải ICBM mà là Oresnik, tên lửa đạn đạo tầm trung mang đầu đạn siêu vượt âm, một trong những vũ khí mới nhất của Nga. Điện Kremlin cho biết hành động này nhằm đáp trả việc gần đây Ukraine đã sử dụng tên lửa do Mỹ và Anh cung cấp để nhằm vào lãnh thổ của Nga. Đây cũng được xem là lời đe dọa đến các đồng minh phương Tây của Ukraine. Theo The New York Times, Oresnik không mang theo vũ khí hạt nhân, nhưng nó là một phần của kho vũ khí chiến lược có khả năng được triển khai thành vũ khí hạt nhân. Tatiana Stanovaya, học giả cấp cao tại trung tâm Carnegie Nga Eurasia nói, đây là một sự leo thang, tôi thực sự tin rằng tình hình đang rất nguy hiểm. NATO và Ukraine chuẩn bị tổ chức các cuộc đàm phán khẩn cấp sau sự kiện vừa rồi. Vậy, Oresnik có sức mạnh thế nào? Chiến sự liệu có leo thang sau động thái này? Quý vị đang nghe VnExpress hôm nay. Đầu tiên, hãy cùng tìm hiểu Oresnik là gì. Đây là tên lửa đạn đạo tầm trung mới của Nga, có khả năng mang đầu đạn hạt nhân. Vũ khí này chưa từng được đề cập công khai trước đây. Oresnik trong tiếng Nga nghĩa là cây phỉ. Nói về tốc độ, ông Putin cho biết Oresnik di chuyển với tốc độ lên đến 11.000 km/h. Trong khi đó, Ukraine cho đây là tên lửa đạn đạo xuyên lục địa, có khả năng di chuyển với tốc độ 13.600 km/h và mất 15 phút để tới Dnipro từ khu vực Astrakhan của Nga, cách 1.000 km. Các quan chức Nga không đề cập trực tiếp đến tầm bắn của Oresnik, nhưng khẳng định nó là tên lửa đạn đạo tầm trung, loại vũ khí có khả năng tấn công mục tiêu ở khoảng cách 1.000 đến 3.000 km. Chuyên gia quân sự Nga Ilya Kramnik cho biết điều này có nghĩa hầu hết các quốc gia ở châu Âu đều nằm trong tầm bắn ngoại trừ Mỹ. Kramnik cũng cho biết tên lửa có thể trang bị đầu đạn tách rời với các bộ phận dẫn đường riêng biệt. Theo Al Jazeera, chuyên gia quân sự Victor Baranet suy đoán Oresnik có thể có từ 3 đến 6 đầu đạn. Tổng cục Tình báo Quốc phòng Ukraine hôm 22 tháng 11 cho biết tên lửa Nga dùng sử dụng cơ chế đầu đạn mẹ con với tổng số lên đến 36. Theo BBC, nếu ông Putin nói đúng thì tên lửa đạn đạo tập trung Oresnik thuộc vào loại siêu thanh, tức là đạt tốc độ cực nhanh. Điều này khiến việc đánh chặn tên lửa trở nên khó khăn bởi nó sẽ đến mục tiêu sớm hơn và không cho đối phương thời gian phòng thủ. Tên lửa đạn đạo thường bay theo đường cong lên không gian rồi rơi xuống mục tiêu. Khi rơi xuống, nó tăng tốc và tích lũy năng lượng động học, khiến nó có thể điều chỉnh hướng bay để không bị đánh chặn. Điều này càng khiến hệ thống phòng không như Patriot của Ukraine khó mà đánh chặn. Hiện tại, Ukraine đã chặn được khoảng 80% tên lửa của Nga. Đây là một con số ấn tượng, nhưng với những tên lửa tốc độ cao như Oresnik, quân đội sẽ gặp khó khăn hơn. Đó là lý do vì sao ông Putin nhấn mạnh vào tốc độ của tên lửa mới này. Theo Business Insider, Matthew Savo ở Viện Nghiên cứu Dịch vụ Quân sự Hoàng gia Anh cho biết tầm bắn của tên lửa này là vượt xa bất kỳ tên lửa nào đã được sử dụng trong cuộc xung đột này và có thể là lần đầu tiên được sử dụng trong chiến tranh. Theo BBC, chuyên gia quân sự Vladislav Surikhin cho biết Oresnik có khả năng vượt qua mọi hệ thống phòng thủ tên lửa hiện đại. Tên lửa này cũng có thể phá hủy các hầm ngầm bảo vệ sâu mà không cần sử dụng đầu đạn hạt nhân. Tuy nhiên, chưa có bằng chứng cho thấy các cơ sở ngầm bị phá hủy tại nhà máy Dnipro. Theo The New York Times, mặc dù mục tiêu ở Ukraine nằm trong phạm vi của các vũ khí thông thường mà Nga đã sử dụng trước đây, nhưng lần này Nga lại phóng tên lửa tầm xa có thể mang đầu đạn hạt nhân. Nhà phân tích quân sự của Defense Express Ivan Kharachevsky cho biết điều này nguy hiểm vì Ukraine không có radar đủ mạnh để phát hiện tên lửa bay qua tầng khí quyển trên, cũng như không có hệ thống phòng không có thể bắn hạ chúng. Theo Politico, dù được viện trợ kho vũ khí thuộc hãng tốt nhất thế giới, Ukraine vẫn không đủ sức khắc chế Nga. Tổng thống Ukraine cho biết đất nước của ông đang phát triển các loại phòng không để đối phó với những rủi ro mới sau khi Nga triển khai tên lửa đạn đạo mới. Theo Al Jazeera, ông Roman Kostenko, Chủ tịch Ủy ban Quốc phòng và Tình báo của Quốc hội Ukraine, cho biết vụ tấn công hôm thứ Năm sẽ không làm Ukraine thay đổi cách thức chiến đấu, bao gồm việc phản công các mục tiêu ở Nga để tự vệ. Tuy nhiên, Ukraine đã ngừng sản xuất tên lửa hạt nhân sau khi giành được độc lập vào năm 1991 và giờ đây, theo ông Kostenko, chúng tôi không có gì để đối phó với loại vũ khí này. Vậy, với sức mạnh được cho là vượt qua mọi hệ thống phòng thủ hiện đại,
vụ thử tên lửa mới này có tác động thế nào đến tình hình chiến sự ở Ukraine. Đầu tiên, động thái này của Nga là một thông điệp được gửi đến phương Tây. Theo Business Insider, mặc dù cuộc tấn công tên lửa đạn đạo đầu tiên này không gây thiệt hại lớn, nhưng đã làm dấy lên lo ngại về khả năng tấn công tới hầu hết các mục tiêu ở châu Âu. Ông Putin cảnh báo Nga đã chuẩn bị sẵn kho tên lửa Oretnik và sẽ sử dụng nó trong chiến đấu. Điện Kremlin cho biết Nga muốn nhắc nhở rằng họ sẽ phản ứng nếu Mỹ và Anh tiếp tục để Ukraine sử dụng tên lửa viện trợ tấn công vào lãnh thổ của họ. Jakub Zender, giám đốc Trung tâm Chính sách An ninh Giá trị châu Âu, cho rằng đây là một nỗ lực của Nga để đe dọa phương Tây ngừng cung cấp thêm sự hỗ trợ cho Ukraine trong một thời điểm quan trọng. Cựu sĩ quan người Úc Mick Ryan nhận định rằng ông Putin muốn gửi thông điệp đến châu Âu về năng lực quân sự của Nga và cảnh báo Mỹ trước thêm chuyển giao quyền lực tổng thống không nên cung cấp các vũ khí tối tân hơn cho Ukraine. Tuy nhiên, người phát ngôn NATO Farhad Dakhala nhấn mạnh cuộc tấn công này sẽ không ngăn cản các đồng minh NATO tiếp tục hỗ trợ Ukraine. Ông kêu gọi các nhà lãnh đạo thế giới phản ứng kiên quyết và dứt khoát sau cuộc tấn công bằng tên lửa của Nga hôm thứ Năm. Vậy, có khả năng nào cho thấy sắp tới Nga sẽ sử dụng vũ khí hạt nhân hay không? Theo biên tập viên Steve Rosenberg của BBC tại Nga, Vladimir Putin sẽ làm gì tiếp theo là câu hỏi mà ông nhận được nhiều nhất. Bởi vì đây là tuần mà ông Putin đã hạ thấp ngưỡng sử dụng vũ khí hạt nhân ngay khi Ukraine và Mỹ đã bước qua cái gọi là làn ranh đỏ. Ông Tom Karako, giám đốc dự án phòng thủ tên lửa tại Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế ở Washington nói đây là một hành động răn đe hạt nhân đối với cả Ukraine và châu Âu. Nó gửi đi một tín hiệu rất mạnh. Theo DW, chuyên gia quân sự Nga Nikolai Kostykin cũng đồng tình các nước muốn xung đột với Nga phải chấp nhận rủi ro nhận phản ứng hạt nhân. Nga vừa điều chỉnh học thuyết hạt nhân. Theo học thuyết mới, Nga có thể dùng vũ khí hạt nhân để đáp trả nếu bị xâm lược, dù quốc gia tấn công không sở hữu vũ khí hạt nhân. Nếu quốc gia đó nhận hỗ trợ từ một cường quốc hạt nhân, Nga sẽ coi đây là hành động chung và có thể phản ứng bằng vũ khí hạt nhân. Học thuyết không chỉ rõ quốc gia cụ thể, nhưng trong bối cảnh chiến tranh hiện tại có thể liên tưởng đến Ukraine, nước không có vũ khí hạt nhân nhưng nhận hỗ trợ từ NATO, Mỹ và Pháp. Tuy nhiên, theo Pavel Bostwick, chuyên gia Nga về vấn đề vũ khí và an ninh quốc tế, học thuyết mới không có nghĩa Nga chuẩn bị cho chiến tranh hạt nhân và khả năng sử dụng vũ khí hạt nhân với Ukraine là rất thấp. Ông nói, về mặt quân sự, điều này không có ý nghĩa vì không thay đổi cục diện chiến trường. Hơn nữa, các nước khác sẽ phản ứng rất tiêu cực. Đây chỉ là tài liệu mang tính tuyên bố nhằm gửi thông điệp đến đối thủ tiềm năng, đặc biệt là phương Tây. Theo BBC, các lãnh đạo phương Tây thường đe dọa hạt nhân chỉ là vùng đao rơm bởi kể từ khi chiến tranh bắt đầu, các chính phủ phương Tây đã vượt qua một số làn ranh đỏ của Nga như cung cấp xe tăng, hệ thống tên lửa tiên tiến và sau đó là máy bay chiến đấu F-16. Những hậu quả mà Điện Kremlin đe dọa không bao giờ xảy ra. Giờ đây, làn ranh đỏ này cũng đã bị vượt qua vì Ukraine đã phóng các tên lửa Attackam của Mỹ và Storm Shadow do Anh sản xuất vào các mục tiêu trong lãnh thổ Nga. Nhà báo Andrei Kolesnikov nói, ngay cả Putin cũng không biết liệu ông có thể sử dụng vũ khí hạt nhân hay không. Điều đó tùy thuộc vào cảm xúc của ông. Theo Washington Post, Mikhailo Podolyak, cố vấn của văn phòng Tổng thống Ukraine cho biết, ngoài nỗ lực đe dọa phương Tây buộc họ không giúp đỡ Ukraine, đó cũng là biểu hiện cho sự hoảng loạn của chính ông Putin. Các nhà phân tích và quan chức ở Ukraine và phương Tây cho biết, cuối cùng đó chỉ là sự khoe khoang của Điện Kremlin. Các quan sát viên nghi ngờ liệu Nga có đủ tên lửa để thường xuyên phóng các cuộc tấn công như vậy hay không. Podolyak nói chiến lược của Nga luôn là thử nghiệm xem thế giới phản ứng thế nào đối với các hành động leo thang của mình. Ông cũng nhấn mạnh Điện Kremlin đã tự tạo ra vấn đề cho chính mình khi đưa ra hàng chục lời đe dọa hạt nhân trong suốt cuộc chiến, bởi vì nó đang trở thành lời nói suông. Camille Grant, một cựu thư ký NATO, hiện là nhà nghiên cứu chính sách nổi bật tại Hội đồng Quan hệ Quốc tế châu Âu nói, tôi không nghĩ Putin muốn một cuộc chiến hạt nhân. Nhưng những lời đe dọa này lại là vấn đề vì nó đi ngược lại nguyên tắc ngăn chặn hạt nhân. Đó là việc cố gắng tránh để một bên nào đó có thể mắc sai lầm và đưa ra quyết định sử dụng vũ khí hạt nhân. Sau cùng, tình hình chiến sự Ukraine-Nga sắp tới sẽ diễn ra thế nào? Một số nhà phân tích cho rằng sự leo thang mới này là dấu hiệu cho thấy Moscow không có một chiến lược thoát khỏi chiến tranh vững chắc. Nhà khoa học chính trị Nga Vladimir Bastukov, nghiên cứu viên danh dự tại Đại học London, viết trên Telegram, cho biết trực giác của ông ấy bảo rằng ông Putin không phải là đang đánh bài liều, không phải là ông ấy muốn một cuộc chiến hạt nhân, nhưng trong tình hình hiện tại, ông ấy đang lưỡng lự. Điều này tạo ra một kịch bản ảm đạm. Theo Bastukov, Nga đơn giản là không có chiến lược thoát hiểm nếu thất bại. Mykola Beliskov,
Một nhà phân tích chính trị có liên hệ với văn phòng Tổng thống Ukraine cho rằng Nga đang cố gắng thuyết phục đội ngũ của Tổng thống đắc cử Donald Trump về nguy cơ xảy ra chiến tranh thế giới thứ ba. Ông lo ngại rằng nếu Mỹ nhượng bộ trước những lời đe dọa này thì khả năng bảo vệ Ukraine cũng bị đe dọa và Mỹ sẽ không thể tiếp tục giữ lập trường trung lập như dưới thời chính quyền Biden.